chào anh chị đến với kênh YouTube Máy móc xây dựng Duy Phương. Hôm nay cửa hàng Duy Phương sẽ giới thiệu cho anh chị một dòng máy cắt nhôm cắt gỗ đa năng đa góc bằng thương hiệu Rakuten. Dòng máy Rakuten này là công nghệ của Nhật Bản nhưng lắp ráp trên dây chuyền tự động hóa của Trung Quốc và được công ty Thanh Xuân Nam độc quyền và phân phối tại Việt Nam. Dòng máy Rakuten này là xuất xứ đi rất là nhiều nơi trên thế giới. Đặc biệt dòng máy Rakuten này là 100% là dây đồng nên chị yên tâm. Điện của nó là xài điện 220, vòng tua là 5.000 vòng trên 1 phút, hệt là 50 đến 60 Hz. Watt của nó là 1.850W. Cái vòng tua 5.000 vòng trên 1 phút là cái độ cắt rất là nhanh gọn nên chị yên tâm vấn đề là cắt, tại vì vòng tua của nó 5.000 vòng trên phút mạnh khỏe hơn cái dòng máy cắt sắt 3 tấc rưỡi thông thường. Cái dòng máy Rakuten này là công ty đi kèm chúng ta là một sách hướng dẫn, một phiếu bảo hành chính hãng 12 tháng, một cái eke. Đây là cái dụng cụ để chúng ta đỡ ba giá. Này là khóa đĩa, mỗi khi chúng ta thay đĩa hay là khóa đĩa. Đây là con máy Rakuten của chúng ta. Mỗi khi chúng ta sử dụng thì anh chị và các bạn thì chỉ cần lâu nó ra và nó sẽ tự đi ra. Nó sử dụng lò xo cứng cáp và cái độ dẻo của lò xo rất là ok. Bàn hộp nhôm kép có thể xoay từ trái qua phải, từ phải qua trái 45 độ được hết nha anh chị. Chúng ta chỉ cần nhấn vào và xoay chuyển rất là nhẹ nhàng, không phải như mấy dòng máy khác là rất là nặng nề. Tay của nó là tay nhựa. Đặc biệt cái dòng máy Rakuten này là cái công tắc của nó là công tắc chống kẹp, có nghĩa là mỗi khi chúng ta vô tình bóp công tắc này là có nghĩa là nó không có chạy, chúng ta phải ấn thêm một cái nút ở trên này nữa là máy hoạt động rất là êm nha chị. Tại vì dòng máy này là trục của nó là dẫn động trực tiếp bằng dây Cura, không thông qua nhông nên là cái độ vận hành rất là êm. Nó rất là bền, tuổi thọ của động cơ rất là cao. Đây là động cơ. Đây là giáp bảo vệ đĩa, chúng ta nhiều khi vô tình chúng ta chạm tay vào nó có cái bản vỡ lại. Bây giờ Phương sẽ test cho chị xem. Rất là êm nha anh chị. Như chị thấy lực cắt rất là nhanh, tại vì nó chạy 5.000 vòng trên 1 phút nên cái lực cắt rất là bén. Anh chị thấy sao? Rất là đẹp. Bây giờ chúng ta tiến hành cắt góc 45 độ. Trước tiên Phương sẽ cắt nhôm. Rất là nhanh gọn anh chị. Góc rất là đẹp. Gỗ cũng vậy, mặt cắt rất là phẳng, góc ke rất là thích. Giờ Phương sẽ quay ngược lại. Rất là ok nha anh chị, rất là nhanh, tại vì nó xài tới 5.000 vòng trên 1 phút. Trên cái bàn này là nó để thông số từ 0 đến 45, bên trái bên phải đều có nha anh chị. Rồi chúng ta nếu không sử dụng chúng ta chỉ cần gạt xuống và nhấn vào, máy sẽ tự động đứng. Nếu chị thấy video của cửa hàng bên em hay thì anh chị nhớ đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo của cửa hàng bên em. Cảm ơn anh chị đã theo dõi video bên em.